Huyệt trung liêu BL33. Vị trí: huyệt trung liêu BL33 nằm tại lỗ cùng sau thứ ba, trên trục dọc hệ lỗ cùng của xương cùng. Cách lấy huyệt: mặc dù các đốt sống từ S1 đến S5 đã hợp nhất thành xương cùng, dấu vết phân đoạn của chúng vẫn còn được phản ánh qua sự chuyển tiếp giữa các mức và đặc biệt qua hệ thống lỗ cùng, những mốc neo quan trọng trong định vị vùng cùng. Cách 1. Qua đường Trippier. Qua hai điểm cao nhất của mào chậu, xác định đường Trippier. Đường Trippier thường tương ứng mức mỏm gai L4. Từ L4 đi xuống vùng thắt lưng dưới để đến khe L5S1. L5S1 là khe gian đốt cuối của cột sống thắt lưng, sau đó chuyển sang xương cùng S1. Từ S1 trở xuống, bắt đầu hệ phân đoạn xương cùng từ S1 đến S5. Lỗ cùng sau thứ ba tương ứng vùng khe S3, S4. Huyệt trung liêu BL33 nằm tại lỗ cùng sau thứ ba. Cách 2. Qua chuỗi lỗ cùng sau. Xác định lỗ cùng sau thứ tư ở vùng gần bờ trên nếp liên mông. Từ đây xác lập chuỗi lỗ cùng theo trục dọc xương cùng. Lỗ cùng sau thứ tư vùng khe S4, S5. Lỗ cùng sau thứ ba vùng khe S3, S4. Lỗ cùng sau thứ hai vùng khe S2, S3. Và lỗ cùng sau thứ nhất vùng khe S1, S2. Khi sờ theo chuỗi này, các lỗ cùng hiện ra như các điểm lõm liên tiếp trên nền xương cùng. Huyệt trung liêu BL33 nằm tại lỗ cùng sau thứ ba, tương ứng vùng khe S3, S4. Cách 3. Qua gai chậu trên sau. Xác định vùng xương cùng bằng cách sờ từ nếp liên mông đi lên. Di chuyển ngón tay chếch lên trên và ra ngoài khoảng 3 thốn theo hướng 45 độ. Đến khi gặp một mốc xương nhô nhẹ hai bên. Mốc này là gai chậu trên sau, một mốc bề mặt giúp định hướng vùng xương chậu sau. Gai chậu trên sau nằm gần các lỗ cùng trên. Thường được dùng như một mốc cảm nhận ban đầu để định hướng vùng S1, S2. Từ vùng này có thể xác định trục ngang đi qua lỗ cùng sau thứ nhất, làm cơ sở đối chiếu với hệ lỗ cùng phía dưới. Huyệt trung liêu BL33 nằm tại lỗ cùng sau thứ ba, tương ứng khe S3, S4. Neo điểm: cùng mức ngang với trung liêu BL33 tại vùng lỗ cùng sau thứ ba, S3, S4. Trung lữ du BL29 nằm trên đường nửa bả, cách đường giữa lưng 1,5 thốn. Trên cùng trục dọc của hệ lỗ cùng với trung liêu BL33, khe S3, S4. Thứ liêu BL32 nằm phía trên tại lỗ cùng sau thứ hai,
tương ứng khe S2, S3. Hạ liêu BL34 nằm phía dưới, tại lỗ cùng sau thứ tư, tương ứng khe S4, S5. Tác dụng và chức năng chính. Điều hòa hạ tiêu, thông lợi bài tiết, cân bằng chức năng hạ tiêu, cải thiện bí tiểu, tiểu đau và táo bón do khí trệ. Thanh thấp, điều hòa kinh nguyệt, loại bỏ thấp trệ vùng chậu, điều hòa kinh nguyệt và giảm đau bụng kinh do khí huyết không thông. Thông kinh hoạt lạc vùng thắt lưng, cùng cụt, lưu thông khí huyết vùng thắt lưng, xương cùng và xương cụt, giảm đau mạn tính và cải thiện vận động chi dưới. Lợi thấp, hỗ trợ chức năng sinh dục, tiết niệu, cải thiện khí hư bất thường, viêm nhiễm vùng chậu, tiểu khó và rối loạn sinh dục do thấp trệ. Ôn thông kinh mạch, hỗ trợ sản khoa, điều hòa khí huyết vùng chậu, hỗ trợ kích thích chuyển dạ thông qua thúc đẩy tuần hoàn và hoạt hóa kinh mạch. Trung liêu BL33 cùng với thượng liêu BL31, thứ liêu BL32 và hạ liêu BL34 tạo thành nhóm huyệt lỗ cùng, thường được gọi trong y văn cổ là bát liêu hoặc bát thánh huyệt. Nhóm huyệt này có liên hệ mật thiết với vùng hạ tiêu, đặc biệt trong các rối loạn vùng chậu, tiết niệu, sinh dục, đại tràng và thắt lưng cùng.